Real Madrid, Man City, cặp đấu nhiều duyên nợ, chung kết sớm C1 năm nay. Thoát hiểm ngoạn mục ở vòng phân hạng nhưng lá thăm may rủi đã đưa nhà đương kim vô địch nước Anh, Man City chạm trán với ông lớn khó chơi và nhiều duyên nợ là Real Madrid. Đây xứng đáng là trận chung kết sớm của Champions League mùa giải 2024-2025. Lịch sử đối đầu chỉ ra sự lấn lướt hơn của đại diện Tây Ban Nha, nhưng không vì thế mà Man City là đối thủ dễ chơi. Từ trước khi lễ bốc thăm vòng loại trực tiếp diễn ra, Man City đã biết trước sẽ phải đương đầu với một trong hai ông lớn gồm Real Madrid hoặc Bayern Munich. Điều này đến từ thành tích yếu kém của các học trò huấn luyện viên Pep Guardiola với vị trí thứ 22 ở vòng bảng. Real cũng chẳng khá hơn bao nhiêu với vị trí thứ 11 sau vòng bảng. Cuối cùng, lá thăm may rủi đã đẩy Man City đối đầu với Real Madrid. Xét theo tên tuổi và tiềm lực của hai đội, trận đấu này xứng đáng là trận chung kết sớm giải đấu nhưng cả hai gã khổng lồ buộc phải loại nhau ngay từ rất sớm do màn thể hiện kém ở vòng phân hạng. Đây là cặp đấu đầy duyên nợ trong những năm qua, những cuộc chạm trán rực lửa, với những cung bậc cảm xúc. Mùa giải trước, Real đã loại Man City tại vòng tứ kết sau loạt sút luân lưu may rủi. Với chiến thắng này, Lốt Bờ Lan Cốt sau đó đã băng tiến vào chung kết và xuất sắc lên ngôi vô địch. Trước đó tại mùa giải 2022-2023, Man City từng đè bẹp Real Madrid với tỷ số 5-1 sau 2 lượt trận. Đó cũng là mùa giải mà Man Xanh chơi thăng hoa và lên ngôi vô địch châu Âu lần đầu tiên trong lịch sử. Trước đó nữa trong mùa giải 2021-2022, đại diện Tây Ban Nha tạo nên cú ngược dòng không tưởng trước Man City ở bán kết. Họ cũng đăng quang sau khi hạ gục một đại diện nước Anh khác là Liverpool trong trận chung kết. Có thể thấy, những mùa giải gần đây, cặp đấu Real Madrid gặp Man City quyết định trực tiếp tới chức vô địch giải đấu danh giá nhất châu Âu cấp bậc câu lạc bộ. Dù không thi đấu thành công ở vòng phân hạng nhưng cả Man City và Real vẫn là đội bóng có tiềm lực lớn và giàu kinh nghiệm ở sân chơi này. Tính ra Man City đã gặp Real 12 lần và có được 4 chiến thắng, 4 hòa, để thua 4 lần. Cặp đôi này đã đụng độ nhau tại 5 vòng knock-out Champions League, trong đó Man City đi tiếp 2 lần, Real nhỉnh hơn với 3 lần. Sự duyên nợ giữa Man City và Real thể hiện trong 4 mùa giải gần nhất, Man City đều phải gặp Real ở vòng knock-out Champions League. Man City thua ngược đối thủ đến từ Tây Ban Nha tại tứ kết năm 2022, rồi thắng áp đảo tại bán kết năm 2023. Năm ngoái, Real đã loại Man City trên loạt đá luân lưu tại tứ kết. Điều này nói lên sự cân bằng của cặp đấu và mọi thứ chỉ được quyết định ở loạt đấu súng. Một thống kê nói lên sức mạnh của đại diện Tây Ban Nha tại sân chơi số 1 châu Âu đó là Real đã vào vòng 1/8 trong 28 mùa giải liên tiếp ở Champions League, còn Man City cũng làm được điều này trong 11 kỳ gần nhất. Một trong hai đội sẽ phải chấm dứt chuỗi thành tích đáng nể này. Real Madrid bước vào trận lượt đi trên sân Etihad với nỗi lo lớn về thẻ phạt. 6 cầu thủ quan trọng của đội bóng Hoàng gia Tây Ban Nha bao gồm Jude Bellingham, Antonio Rudiger, Luka Modric, Aurelien Tchouameni, Endrick và Eduardo Camavinga đều đã nhận một thẻ vàng và có nguy cơ bị treo giò nếu tiếp tục phải nhận thẻ trong trận đấu này. Điều đó đồng nghĩa với việc huấn luyện viên Ancelotti sẽ phải tính toán kỹ lưỡng để tránh mất những trụ cột quan trọng trong trận lượt về trên sân Bernabeu. Trong khi đó, Man City lại không chịu áp lực tương tự khi chỉ có một cầu thủ đứng trước nguy cơ treo giò là Ruben Dias, nhưng trung vệ này thậm chí chưa chắc ra sân ở trận lượt đi do chấn thương. Đây là lợi thế không nhỏ giúp The Citizen có thể chơi với tâm lý thoải mái hơn, trong khi Real Madrid phải dè chừng ngay từ đầu. Không chỉ chạm trán với đối thủ cực mạnh, Man City, đại diện xứ sở đấu bò còn phải chiến đấu dưới một thể thức thi đấu mới ít mang lại lợi thế cho họ. Mùa này, Champions League áp dụng thể thức League Phase thay vì vòng bảng truyền thống. Real đã không thể lọt vào top 8 của bảng đấu chung cuộc, vị trí khiến họ phải gặp đối thủ khó ngay từ vòng play-off. Man City gặp Real Madrid vào thời điểm họ bắt đầu phục hồi sau cơn khủng hoảng nặng nề hồi đầu mùa giải. Các học trò của Guardiola đã giành chiến thắng 2 trận gần đây trên mọi đấu trường. Còn tính riêng tại Premier League, Man City đã bất bại 6 trận vừa qua, với 4 thắng,
2 hòa. Tuy nhiên Man City vẫn là một đội bóng dễ bị tổn thương, đặc biệt khi gặp các đối thủ ở đẳng cấp cao. Thất bại 2-4 trước PSG hôm 23 tháng 1 đã phơi bày diện mạo của Man City lúc này. Họ đã phần nào tìm lại sự sắc bén trên hàng công, nhưng hệ thống phòng ngự vẫn còn mong manh và không chịu được áp lực cao. Trong khi đó, Real Madrid đang trở lại mạnh mẽ kể từ thảm bại ở trận El Clasico vào giữa tháng 1. Đội bóng của Carlo Ancelotti đã toàn thắng 5 trận gần đây trên mọi đấu trường, ghi tới 20 bàn thắng. Điểm mạnh đáng sợ của Real nằm ở hàng công thăng hoa khi Kylian Mbappé càng chơi càng hay, Rodrigo đạt phong độ cao còn Jude Bellingham, Vinicius vẫn là những ngôi sao lớn nhất. Hiện dẫn đầu La Liga với 4 điểm nhiều hơn Atletico Madrid, các cầu thủ Real cũng có sự thảnh thơi nhất định để tập trung vào mặt trận Champions League. Viễn cảnh hàng công siêu khủng của Real Madrid vùi dập hàng thủ không còn chắc chắn của Man City là điều không ít người nghĩ đến. Cần biết Man City đã thủng lưới tới 48 lần sau 35 trận trên mọi đấu trường mùa này, tương đương 1,37 bàn thua trên một trận. Hàng thủ Man City đã không còn giữ được chắc chắn, nhất là sự sa sút không phanh của Kyle Walker. Hậu vệ người Anh đã rời đi nhưng ngay cả khi có anh trên sân mọi thứ cũng không còn được như trước nữa do gánh nặng tuổi tác. Bởi thế hậu tuyến vẫn là nơi khiến Pep lo lắng không yên. Tin vui cho Man City là những Erling Haaland, Kevin De Bruyne, Phil Foden cũng đang tìm lại phong độ cao. Điều này rất quan trọng với Man City trong các trận cầu một mất một còn. Có một bất lợi không nhỏ cho Man City là họ phải đá trận lượt về trên sân của Real Madrid vào ngày 18 tháng 2. Cần biết rằng Man City toàn thua cả 3 trận sân khách gần đây ở Champions League, đó là các trận thua 1-4 trên sân của Sporting Lisbon, thất bại 0-2 trước Juventus và 2-4 trước PSG. Bởi thế phải làm khách trong một trận đấu có tính chất quyết định như Champions League, nếu Man City gãy đổ cũng là điều được dự báo trước. Xét một cách tổng quát, Man City đang trên tìm lại chính mình nhưng họ chưa thể là phiên bản hay nhất từng có, trong khi Real vẫn chứng minh có sự kế thừa rất tốt và vẫn là thế lực đáng gờm tại sân chơi châu Âu. So với Real, Man City rõ ràng đã suy yếu hơn so với chính mình và với đối thủ. Các bạn nghĩ sao về cặp đấu Man City gặp Real Madrid? Hãy để lại bình luận phía dưới video. Đừng quên đăng ký kênh, ấn chuông thông báo để không bỏ lỡ các video mới từ bóng đá 365 News.